We will need more men to besiege Hanoi. We have to find the mountain rebels and ask them for support against the Ming. Xin tuân lệnh, tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Watch out! Tuân lệnh. Tiến công. Tiểu nhân đã rõ. Before we can attack Hanoi, we should secure some resources. There is a rice paddy to the west under Ming control. Let us take it back. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Xông lên. Giết. Xin tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Các huynh đệ. Giết. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Các huynh đệ. Xông lên. Các huynh đệ. Giết. Xông lên. Giết. We sincerely thank you, my lord. We are now free from Ming oppression. We will supply you with food from now on. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân. Xin tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tuân lệnh. Có tiểu nhân. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiến công. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân. Tiểu nhân làm ngay. Tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xông lên. Giết. Điện hạ các huynh đệ. Giết. Tiến công. Các huynh đệ. Giết. Tiểu nhân làm ngay. Tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xông lên. Giết. Tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân. Tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Đây. Giết. Xin phụ mệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ.
Các huynh đệ, giết! Tiến công! Tiểu nhân làm ngay! Xông lên! Giết! Tiểu nhân đã rõ, xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay! Tiểu nhân đã rõ, các huynh đệ, giết! Điện hạ có gì sai bảo, có thể tấn công lên! Giết! Xin phụ mệnh! Điện hạ có gì làm ngay tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay đã rõ, xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin phụ mệnh tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ, làm ngay. Các huynh đệ, giết! Tiểu nhân đã rõ, tiến công! Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ, xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ, tuân lệnh. Tiểu Watch nhân out! làm ngay. Sink these ships before they can do too much damage. Điện hạ có gì sai bảo, có tiểu nhân làm ngay. Xông lên, giết! Các huynh đệ, giết! Tiểu nhân làm đã rõ, tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo, đã rõ, xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay, xin tuân lệnh. Xông lên, giết! Tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo. Có tiểu nhân, xin phụ mệnh. Tiến công! Điện hạ có đại bảo giết! Tiến công! Xông lên! Giết! Xin phụ mệnh các huynh đệ! Giết! Tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân. Xin phụ mệnh, tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh, tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh, tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Điện hạ có gì sai bảo, có tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai đã rõ. Xin tuân lệnh, xin phụ mệnh. Tiểu nhân đã rõ. Có There has been an attack here. Hopefully the farmers are still alive. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiến công! Xin phụ mệnh. Có tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Điện hạ có nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xin tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin phụ mệnh. Có tiểu nhân. Các đệ chiến đấu. Điện hạ có gì sai bảo. Có tiểu nhân. Tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo. Xin
phụ mệnh tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ lệnh. Tiểu nhân làm tiểu nhân đã rõ ngay. Điện hạ có tuân lệnh đây. Có tiểu nhân xin phụ mệnh. Tiến công. Có tiểu nhân đã rõ xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin phụ mệnh. Tiến công. Các quân đệ. Tiến công. Các quân đệ. Tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân. Xông lên. Các quân đệ. Xông lên. Điện hạ có gì làm đây? Tiểu nhân làm đây. Có tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tuân lệnh. Leroy has come to save us. If you need more help, there are Ming deserters nearby that might join you. Tung mòn, Thảo Dân đã rõ, Thảo Dân xin làm ngay. Tung mòn, Thảo Dân đến ngay, Thảo Dân xin làm ngay. Tung mòn, Thảo Dân đến ngay, Thảo Dân đã rõ. Tung mòn, Thảo Dân đã rõ, Thảo Dân đến ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Xin tiểu nhân đã rõ. Các đệ. Dạ vâng, dân Điện lĩnh. hạ có gì sai bảo? Có tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Xin tuân lệnh. Điện hạ có gì sai bảo. Có tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo. Đã rõ. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai bảo. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiến công. Các quân đệ giết. Xin tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Có tiểu nhân. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Xin phụ mệnh. Điện hạ có gì làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. We can use these transports to cross the river. Xin phụ mệnh. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai bảo. Xin phụ mệnh. Có tiểu nhân.
nhân tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay tuân lệnh, tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay, xin tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ, xin tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ. We fight for you, mighty Leloy. If you need a healer, seek out the one called the Turtle Monk. Leloy has come! We will help you, Leloy. Use these buildings as you please. Bái kiến Dân điện ngữ đã hạ. rõ. Dân phu, nô tỳ. We fight for mighty Leloy. Dạ bẩm Thảo dân xin làm ngay. Thảo dân đến ngay. Dân phu. Điện hạ tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay, xin tiểu nhân làm đã rõ, xin tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ, xin tuân lệnh, tiểu nhân làm ngay, xin tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm đã rõ, tiểu nhân làm ngay, tuân lệnh, Bái kiến điện hạ. Dân phu. Dân nữ xin làm ngay. Dân nữ xin chờ lệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Dân phu. tiểu nhân làm ngay, Dân nữ xin chờ lệnh. Thảo dân xin làm ngay. Dân phu. Lao dịch. Thảo dân đã rõ. Thảo dân đến ngay. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Đến ngay. Dân phu. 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 có tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ, xin tuân lệnh, tiểu nhân làm ngay, xin tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ, làm ngay, xin tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ. Xin mệnh nhân, tiểu nhân làm ngay, đã rõ, tiểu nhân làm ngay, xin tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ, xin tuân lệnh, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay, xin tuân lệnh, tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ, tiểu nhân làm ngay, tiểu nhân đã rõ, xin tuân lệnh. Blessings upon thee. I am the Turtle Monk, healer of the mountain rebels. Bring me to the lake in Hanoi, and I shall reward you. Theo âm tình đến ngày. Tiểu nhân làm ngay, tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Theo âm dân thưa mừng hạ đến ngày vậy.
xin tuân lệnh. Đúng vậy. Bậc tăng xin đúng bậc dân xin thưa điện hạ. Dạ bẩm có dân Dạ nữ. Thảo dân xin làm ngay. Thảo dân đã tiều phu. Vâng điện hạ. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Thảo dân xin làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Điện hạ có gì sai bảo? Dạ bẩm có dân nữ. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo? Thảo dân xin chờ lệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Dạ bẩm có Thảo dân. Bái kiến điện hạ. Lao dịch. Thảo dân xin chờ lệnh. Thảo dân đến ngay. Dân phu. Dạ bẩm có Thảo dân. Tiều phu. Điện hạ có gì sai bảo? Dân nữ xin chờ lệnh. Bái kiến điện hạ. Bậc tăng xin đi làm ngay. Bẩm dân thưa điện hạ. Dạ bẩm có Thảo dân. Dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Dân phu. Dân hạ. Tiểu nhân làm lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay lệnh. Dạ bẩm điện hạ có tặng giao đến đi làm ngay. Bẩm đúng vậy. Điện hạ có gì sai bảo? Dạ dân nữ đến ngay. Dân phu. Dân nữ xin chờ lệnh. Phu. Dân sai bảo. Bái kiến điện. Thảo dân xin chờ lệnh. Dân phu. Thảo dân đã rõ. Thảo dân xin làm ngay. Phu dịch. Dân vọng dân nữ. Điện hạ dân nữ xin làm ngay.
Dân phu. Dạ vâng, thảo dân. Điện hạ có gì sai bảo? Tiểu phu. Điện hạ xin làm ngay. Vâng vậy. Phu dịch. Thảo dân xin là khu dịch. Dạ vâng, có dân nữ. Điện hạ thảo dân đã lao dịch. Bái kiến Vâng điện. vậy, dân nữ xin làm ngay. Tiểu phu. Dân nữ đến ngay. Dân vậy, dân nữ xin làm ngay. Dân nữ đã rõ. Dạ vâng, có dân nữ. Dân nữ đến ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Thảo dân xin làm ngay. Dân phu. Có thượng nhân. Dạ vâng, Dân nữ thảo đã dân. vâng vậy. Dân nữ đã rõ. Dân nữ đến ngay. Dân nữ xin làm ngay. Dân nữ đã rõ. Bái kiến điện hạ. Thảo Tiểu dân dân xin nữ chào xin lệnh. làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Dạ vâng, có Tiểu thảo dân. phu. Tuân mệnh. Dân nữ xin làm ngay. Dân nữ đã rõ. Tuân mệnh. Dân phu. Thảo dân xin chào. Thảo dân xin làm ngay. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Dạ vâng, thảo dân đã rõ. Dân phu. Xin phụng mệnh. Điện hạ dân xin làm ngay. Thảo dân đã rõ. Tuân mệnh. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Dạ vâng, thảo dân. Thảo dân xin làm đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Làm nhân đã rõ.
Thảo dân xin chờ làm ngay. Tiều phu Thảo dân đến ngay. Dân phu Thảo dân xin làm ngay. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Dạ bẩm, có dân nữ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Dân nữ xin chờ lệnh. Thảo dân xin chờ lệnh. Điện hạ có gì sai bảo rõ. Tài. Dân phu dạ vâng, có Dân Thảo phu. dân. Giao dịch. Có tiểu nhân. Thảo dân xin chờ lệnh. Thảo dân đến ngay. Dân phu Điện hạ có gì sai bảo. Dân nữ xin làm ngay. Dịch. Điện hạ có gì sai bảo. Các đệ giết. Xông lên. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Tiến công. Bái kiến điện hạ. Dân nữ xin chờ lệnh ngay. Phu dịch. Tiểu phu. Phu dịch. Phu dịch. bái kiến điện hạ. Dạ bẩm có thảo dân. Thảo dân xin làm ngay. Thảo dân đã rõ. Dân phu, dân phu, dân phu, dân phu, dân phu. Có gì sai vậy? Bần tăng xin đi thẳng đây. Bần tăng xin đến đây. Điện hạ có gì sai bảo? Thảo dân đến ngay. Tuân mệnh. Thảo dân đã rõ. Dân phu. Dạ vâng, dân nữ xin làm ngay. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Dân phu. Kiến điện hạ. Dân nữ xin chờ lệnh. Thảo dân dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Xin phục mệnh. Điện hạ có gì sai bảo. Điện hạ có gì sai bảo? Dân phu. Dạ bẩm, có dân bái kiến điện hạ. Dạ bẩm, Tiều có dân nữ. phu. Dân nữ xin
trở lại. Dân nữ đã rõ. Tuân mệnh. Giao dịch. Điện hạ có gì Dân sai nữ bảo? đến ngay. Dạ bẩm có thảo dân. Xin tiểu nhân đã rõ, làm ngay. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai bảo. Dân phu bái kiến Thảo dân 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 đã phu. Bái kiến điện hạ. Dân nữ xin làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Dạ bẩm, có dân nữ đến ngay. Dân nữ đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo. Dân nữ làm ngay. Dân nữ xin chờ lại. Bái kiến điện hạ. Dạ bẩm Lao có dịch. thảo dân. Tiều phu. Lao dịch. Dạ bẩm, có dân nữ. Dân nữ xin chờ lại. Dân nữ đã rõ. Dân nữ xin làm ngay. Dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Thảo dân xin làm ngay. Thảo dân đến ngay. Phu. Dạ bẩm Điều có phu. thảo dân. Dân phu. Điện hạ có gì Dân sai nữ bảo? đến ngay. Dân phu. Bái kiến điện. Thảo dân xin làm đã rõ. Dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Bái kiến điện hạ. Dân nữ xin làm ngay. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo. Dân nữ đến ngay. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Dân phu. Có tiểu nhân. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Dân nữ xin chờ lệnh. Điện hạ có gì sai bảo. Có dân nữ. Điện hạ có gì sai bảo. Dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Dạ bẩm có thảo dân. Thảo dân đến ngay. Thảo dân đã rõ. Lao dịch. Dạ bẩm, tuân mệnh. Tiểu nhân đã rõ. Các huynh đệ, giết. Dân nữ xin chờ lệnh. Bái kiến điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo. Dân nữ đã rõ. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Tung mệnh. Thảo dân đến ngay. Thảo dân xin làm ngay. Dạ bẩm có thảo dân. Dân phu. Dân nữ xin chờ lệnh. Tiều phu. Dân nữ xin làm ngay. Tuân mệnh. Lao dịch. Dạ bẩm, dân nữ xin chờ lệnh. Đến ngay. Dân phu.
Điện hạ tuân mệnh, dân nữ đến ngay. Dân nữ xin làm ngay. Dân nữ điều phu. Điện hạ có gì tuân mệnh lao dịch. Dạ bẩm, có dân nữ. Dân nữ xin làm ngay. Dân phu. Dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Phu dịch. Phu dịch. Thảo dân đã rõ. Phu dịch. Phu dịch. Phu dịch. Điện hạ có gì sai bảo? Dân nữ đến ngay. Dân điều phu. Điều phu. Dạ bẩm. Thảo dân đến ngay. Dân phu, dân phu, dân phu, dân phu, dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Dân phu. Điều phu. Điều phu. Bái kiến Thảo dân xin làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Dạ bẩm, có Thảo dân. Thảo dân xin chờ lệnh. Dạ bẩm, có Thảo dân. Thảo dân xin làm ngay. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Tiều phu. Điện hạ có gì sai bảo? Thảo dân đã rõ. Tiều phu. Bái kiến điện. Thảo dân xin chờ lệnh. Thảo dân đã rõ. Dạ bẩm, có Thảo dân. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân nữ đến ngay. Điều phu. Điện hạ có gì sai bảo? Dạ bẩm, có Thảo dân. Dân phu. Dạ bẩm, dân nữ. Điện hạ có gì sai bảo? Dân phu. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu. Điện hạ gọi dân phu.
dân xin chờ lệnh. Dân ngữ đã rõ. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Tiểu phu, dân nữ xin làm ngay. Tiểu phu dân mệnh. Dân phu. Xin Phật tăng dân mật đi là đi là hay. Tiểu nhân làm ngay. Tiến công. Thank you for bringing me here. As a reward, take this gold.
destroyed one of the Ming castles. Burn the other one to the ground as well. Điện hạ có gì dám bảo? Thảo dân xin làm ngay. Thảo dân đến ngay. Dân phu. Điện hạ có gì sai bái kiến điện Dân hạ. nữ xin làm ngay. Dân nữ đến ngay. Dân nữ xin làm ngay. Dân nữ đã rõ. Tiểu phu. Bái kiến điện hạ. Thảo dân Dân xin nữ chờ đến đợi. ngay. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu. Dạ vâng. Nô tài. Tiểu nhân lệnh làm ngay. Xông lên. Đánh đẩy. Tiểu nhân làm ngay rõ. Tiểu nhân làm ngay. Dân nữ xin trở Dạ lại vâng, tuân có mệnh. thảo dân. Dân nữ xin làm ngay. Dân phu.
đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Có thực lực, sống lên. Bái kiến điện hạ. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Các huynh đệ. Tiến công. Xông lên. We have retaken Hanoi. Hanoi was captured, and now all of the southern Ming occupation forces were cut off from China. The Chinese emperor was furious with the failure of his generals. Therefore, he sent his most capable general, Wang Tong, to Vietnam. Wang was a veteran of many wars against the nomads of the north and a brilliant tactician. If anyone would be able to challenge Le Loi, it would be him. With Hanoi under Le Loi's control, the Chinese retreated behind the walls of the larger towns and cities to the south. There, they would wait for Wang Tong, the approaching Ming general. Le Loi had to act quickly, but he could not underestimate the Ming. The garrisons had large stockpiles of gunpowder, and Wang Tong's army marched at a frantic pace to reach the besieged cities. Le Loi had to quickly turn his peasant rabble into a real army that could face the finest Ming soldiers in open battle.